giận nên dỗ dành cô ấy. Bạn trai tức giận nên nhịn anh ấy. Bạn gái ghen nên ôm cô ấy. Bạn trai ghen nên hôn anh ấy. Bạn gái khóc nên trêu đùa cô ấy. Bạn trai khóc nên giúp đỡ anh ấy. Bạn gái mệt nên cõng cô ấy. Bạn trai mệt nên đỡ anh ấy. Bạn gái sai nên tha thứ cho cô ấy. Bạn trai sai nên lượng thứ cho anh ấy. Sinh nhật của bạn gái phải nhớ, sinh nhật của bạn trai phải hiểu. Trai gái từ xa lạ đến gặp nhau, rồi quen biết và yêu thương nhau. Chỉ cần yêu và tôn trọng nhau, sẽ luôn bên nhau. 女友生气要哄她，男友生气要忍她。女友吃醋要抱她，男友吃醋要吻她。女友哭了要逗她，男友哭了要陪她。女友累了要陪她，男友累了要扶她。女友错了要原谅，男友错了要体谅。女友生日要记得，男友生日要懂得。男女由陌生到相逢，相识相恋相爱，只因爱和尊重是相互相依相偎的吗？